Bây giờ mình sẽ muốn chứng minh cho các bạn thấy tốc độ truyền nhiệt rất nhanh, biến từ điện năng sang nhiệt năng với một hiệu suất rất là cao và cực kỳ nhanh các bạn ha. Đây là tấm gốm 100W điện 220V AC. Mình sẽ test cho các bạn xem. Trước hết mình đặt ở trên hai cái thân gỗ này để bảo vệ nhiệt và dùng cái đồng hồ đo nhiệt. Hiện tại là nhiệt độ môi trường bây giờ là 34 độ các bạn ha. Bây giờ mình sẽ cắm điện cho đèn này đỏ và nguồn vào. Sẽ bắt đầu đo cho các bạn thấy tốc độ nó nhanh như thế nào các bạn nha. Đèn đã bắt đầu đỏ, nhiệt độ bắt đầu tăng các bạn. Chỉ cần đặt sát cái tấm này, đầu do nhiệt này đặt sát vào là nó sẽ bắt được nhiệt độ các bạn ha. Đó, các bạn thấy nó tốc độ nhiệt độ nó tăng rất cao các bạn, cực kỳ nhanh. Hiệu quả của tấm PTC này là chuyển từ điện sang nhiệt năng rất là nhanh và rất tiết kiệm điện các bạn. Đó là tất cả những gì mình muốn gửi tới cho các bạn thông điệp ngày hôm nay. Chuẩn bị lên 100 độ các bạn nha. Và nếu quá 110 độ thì bảng đồng hồ này không còn đọc được nữa, và các bạn dùng loại đồng hồ khác các bạn ha, là các bạn sẽ tiếp tục đọc. Như vậy là chỉ cần mấy giây thôi các bạn đã cảm nhận được nó tăng nhiệt độ từ 34 độ lên 110 độ cực kỳ nhanh, chưa đến 10 giây các bạn ha, rất là nhanh luôn. Và bây giờ mình tiếp tục muốn chứng minh cho các bạn bằng cách dùng cái tấm PTC này. Mình sẽ nấu nước. Mình sẽ dùng một cái ca nhỏ này, đặt cái tấm PTC này lên trên đằng sau lưng nó và tiến hành để đổ nước vào nấu các bạn ha. Rồi các bạn tiếp tục chờ theo dõi các bạn nha. Hiện tại nó đang nóng nên mình sẽ làm rất là cẩn thận. Các bạn chờ một lát cho nó nguội nha. Bây giờ mình sẽ chứng minh cụ thể hơn một tí, đó là dùng cái tấm PTC này nấu nước sôi cực kỳ nhanh các bạn. Có thể dùng nấu nước sôi để chế trà, chế cà phê hay là làm cái gì đó tùy các bạn. Và dùng cái chén này để đổ nước vào các bạn nha. Và mình sẽ tiến hành đổ nước vào. Cực kỳ sôi rất là nhanh các bạn ơi. Nhiệt độ môi trường bây giờ đầu do lọc là 34,4 độ C các bạn nha. Và mình sẽ cắm nguồn, bắt đầu đỏ rồi ha. Để trực tiếp đo cái nước nó sôi như thế nào, mình để hẳn vào bên trong và nhiệt độ bây giờ đang tăng lên rồi các bạn. Các bạn hãy chú ý nhiệt độ tăng như thế này nha, tăng rất là nhanh luôn, cực kỳ nhanh. Mình rất là thích cái sản phẩm PTC này và mong muốn tất cả các gia đình của các bạn hãy sử dụng các cái thiết bị có sử dụng công nghệ gốm bán dẫn PTC này các bạn nha. Như là máy sấy tóc, máy hấp, máy giữ nhiệt, máy sấy nhiệt, hoặc là cụ thể nhất đó là tấm nấu nước bằng PTC, bình nấu nước bằng PTC các bạn nha. 80 độ các bạn, cực kỳ nhanh, chỉ mấy giây thôi ha. Nó sẽ lên 100 độ, bắt đầu sủi bọt rồi các bạn. 90 độ các bạn, trong một tích tắc thôi là nó sẽ lên 100 độ và nước sẽ sôi, bắt đầu chuẩn bị sôi rồi các bạn ơi. Mình khuyên các bạn nên dùng cái tấm này các bạn nghe, và mua rất rẻ. Trên video mình sẽ để đường link mua sản phẩm, liên kết sản phẩm với Shopee. Các bạn hãy nhấn vào và chọn đúng sản phẩm mình yêu thích và để làm. Đã sôi rồi các bạn.
cực kỳ nhanh. Chỉ trong vòng mấy giây thôi các bạn nha, nó đã sôi rất là nhanh. 100 mấy độ rồi các bạn, và nó sẽ dừng lại. Nước thì chỉ tầm này thôi các bạn ha. Nước sôi rất mạnh, nổi bong bóng cực kỳ lớn. Nếu tiếp tục để nữa thì nó sẽ tràn ra ngoài ra các bạn ha. Với khối lượng như thế này mà tẩm nhiệt 100W, chỉ mấy giây là nó đã sôi. Nếu các bạn dùng bình nước lớn hơn 1 lít, 2 lít thì các bạn nên dùng 1 kW, tức là gấp 10 lần cái công suất này các bạn ha. Đó là lời khuyên trong video này. Bởi vì có nhiều bạn hỏi mình là bình 2 lít thì dùng bao nhiêu? Bình 2 lít thì nên dùng 2 kW, tức là 20 tấm như thế này xếp lại. Hoặc là các bạn mua một cái công suất đúng 2 kW. Vậy là mình đã chứng minh rất là rõ ràng. Tấm dẫn nhiệt PTC nếu dùng để nấu nước thì cực kỳ nhanh. Hiệu quả chuyển đổi từ điện năng sang nhiệt năng quá nhanh, quá hiệu quả và đạt hiệu suất rất cao. Đó là lý do mình cho một tiêu đề là siêu tiết kiệm điện. Thật sự là siêu tiết kiệm điện đó các bạn. Khám phá các ứng dụng nổi bật của công nghệ PTC trong đời sống. Định nghĩa công nghệ PTC là viết tắt của Positive Temperature Coefficient. PTC thermistor là điện trở nhiệt có hệ số nhiệt độ dương. Khi nhiệt độ tăng, điện trở cũng sẽ tăng lên. Điện trở nhiệt PTC được chia thành 2 nhóm. Nhóm 1 bao gồm các điện trở bạc và dùng silicon làm vật liệu bán dẫn. Nhóm này được dùng để làm cảm biến nhiệt độ PTC cho các đặc tính tuyến tính của chúng. Nhóm 2, đây là loại chuyển mạch, được dùng nhiều trong cảm biến lò sưởi PTC. Điện trở nhiệt PTC polymer cũng thuộc nhóm này. Chúng được làm từ nhựa đặc biệt và được dùng để làm cấu trì có thể đặt lại. Loại điện trở nhiệt PTC này có đường cong nhiệt độ điện trở phi tuyến tính cao. Khi nó được làm nóng, điện trở sẽ giảm cho đến khi đạt mức nhiệt độ điểm tối H nhất định. Khi nhiệt độ tăng lên thì sức đề kháng cũng tăng đáng kể. Điện trở nhiệt PTC có đặc điểm gì? Điện trở nhiệt PTC chuyển mạch thường được làm từ gồm đa tinh thể. Ở trạng thái ban đầu, gồm đa tinh thể có điện trở suất cao, sau đó được làm bán dẫn bằng cách bổ sung những chất pha tạp khác. Loại điện trở nhiệt PTC chuyển mạch chủ yếu được dùng để làm máy sưởi từ điều chỉnh PTC. Hầu hết các điện trở nhiệt PTC chuyển mạch có nhiệt độ chuyển tiếp là 60-120 độ. Tuy nhiên, có một vài loại thiết bị ứng dụng đặc biệt có thể chuyển đổi ở mức 0 độ đến mức 200 độ. C. Các ứng dụng của công nghệ PTC. Thiết bị sưởi ẩm. Các bộ phận sưởi ấm PTC được sử dụng rộng rãi trong các thiết bị sưởi như máy xay tóc, tẩm sưởi và máy sưởi di động. Khi nhiệt độ đạt đến mức an toàn, điện trở của PTC tăng và dòng điện giảm, giúp điều chỉnh nhiệt độ mà không cần thêm hệ thống điều khiển phức tạp. Bảo vệ mạch điện. Công nghệ PTC cũng được sử dụng trong các bộ bảo vệ quá dòng, cầu trì tự phục hồi. Khi có quá dòng hoặc ngắn mạch, nhiệt độ tăng lên và điện trở của PTC cũng tăng, làm giảm dòng điện và bảo vệ mạch. Khi vấn đề được giải quyết, nhiệt độ giảm và điện trở lại mức bình thường, khôi phục hoạt động của mạch, pin sạc và bộ điều chỉnh nhiệt độ trong pin sạc và các thiết bị lưu trữ năng lượng khác. Công nghệ PTC được sử dụng để ngăn ngừa quá nhiệt khi sạc hoặc xa pin. Điều này giúp kéo dài tuổi thọ và tăng độ an toàn cho thiết bị. Cảm biến nhiệt độ PTC được dùng làm cảm biến nhiệt độ trong các thiết bị công nghiệp và điện tử tiêu dùng. Nó có thể giúp phát hiện sự thay đổi nhiệt độ và điều chỉnh hoạt động của thiết bị dựa trên dữ liệu này. Động cơ điện và máy biến áp. Công nghệ PTC được sử dụng để bảo vệ động cơ điện và máy biến áp khỏi quá nhiệt. Khi nhiệt độ vượt quá mức an toàn, PTC sẽ làm giảm dòng điện, ngăn ngừa hỏng hóc và giảm thiểu nguy cơ cháy nổ. Nhờ vào khả năng tự điều chỉnh và bảo vệ thông minh, công nghệ PTC ngày càng được ứng dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống.
Từ thiết bị gia dụng, điện tử tiêu dùng đến các hệ thống công nghiệp phức tạp. Tóm kết nội dung bài viết trên đã cung cấp cho bạn những thông tin hữu ích về công nghệ PTC. Hy vọng bạn đã hiểu rõ về công nghệ này cũng như tính ứng dụng cao của nó trong đời sống hiện nay.